cái cục đấy thì quấy thì bị mất rồi. Đừng có vào điện. Sao mình không bỏ cái lắp chìm vô loạt luôn. Siêu sóng ra. Đặt lắp chìm vô đây em là thả cái cục thôi. Hùng lấy cho anh cái livo nhé. Ba bốn ba đúng không? Nước nó bị